Hôm nay, Parisa nói rằng mình không khỏe. Cô kêu Ali đưa mình đi kiểm tra thai. Parisa còn muốn Ali bán nhà và lên mua nhà trên thành phố. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia đến nhà Ali từ rất sớm. Buổi sáng ở vùng núi Zagros vẫn chưa thật sự dịu mát. Ánh nắng bắt đầu tràn qua khoảng sân, hắt lên những viên gạch, những bao xi măng và phần bể bơi còn dang dở. Trong căn nhà nhỏ ấy, ai cũng có một nỗi lo riêng. Ali đang chuẩn bị đưa Parisa đi siêu âm thai. Vì Parisa nói trong người khó chịu, cô muốn lên bệnh viện kiểm tra. Bà Hilda cũng đã lên phòng khám từ sớm để khám bệnh. Còn Ali, dù vẫn cố gắng giữ vẻ bình tĩnh, dường như cũng đang hơi mệt sau nhiều ngày vừa làm việc, vừa chăm lo cho gia đình. Nhưng trước khi rời khỏi nhà, Parisa lại nhắc đến chuyện mảnh đất. Cô nhìn Ali rồi nói, anh mua đất ở thành phố đi. Có lẽ mong muốn ấy đã ở trong lòng Parisa từ rất lâu. Cô không muốn sống mãi trong căn nhà còn nhiều thiếu thốn này. Không muốn mỗi ngày đều phải nhìn thấy những chỗ xuống cấp, những phần xây sửa dang dở, những công việc chưa biết bao giờ mới hoàn thành. Trong suy nghĩ của Parisa, thành phố có thể là một khởi đầu khác. Một nơi có điều kiện sống tốt hơn, có bệnh viện gần hơn, có nhiều thuận tiện hơn cho cô và đứa trẻ sau này. Ali nghe vợ nói, rồi đáp, toàn bộ mảnh đất này là của bà. Có lẽ với Ali, mảnh đất ấy không chỉ là tài sản. Đó là nơi bà Hilda đã gắn bó. Căn nhà mà bà vẫn lặng lẽ chăm sóc qua từng ngày. Nhưng Parisa vẫn nói, chúng ta cũng sẽ trả tiền cho bà, rồi lấy số tiền còn lại để vay mua nhà ở thành phố. Một đề nghị nghe qua có vẻ rất thực tế. Nhưng đối với Ali, đó là một lựa chọn không dễ dàng. Nếu bán đất, có thể họ sẽ có thêm tiền. Nhưng nếu bán đi, bà Hilda sẽ sống ở đâu? Mái nhà này sẽ ra sao? Và tất cả những gì Ali cùng bà đã cố gắng vun đắp bấy lâu nay sẽ đi về đâu? Ali im lặng vài giây. Rồi anh lắc đầu. Anh nói với Parisa rằng không được. Anh muốn giữ lại căn nhà này cho bà Hilda. Đó không chỉ là quyết định về tiền bạc, mà là trách nhiệm, là sự biết ơn. Là việc Ali không thể để bà Hilda phải rời khỏi nơi bà đã coi như mái nhà của mình. Sau đó, Ali đưa Parisa lên đường đến bệnh viện. Bà Hilda đã đến phòng khám từ sớm. Vì vậy, Ali gọi điện cho bà, nhờ bà đợi mình và Parisa một chút. Trên đường đi, có lẽ ai cũng mang theo suy nghĩ riêng. Parisa lo cho thai kỳ. Ali vừa lo cho Parisa, vừa nghĩ đến sức khỏe của bà Hilda. Còn những câu chuyện về đất đai, căn nhà thành phố và cuộc sống tương lai vẫn chưa có câu trả lời. Đến nơi, Ali mất khá lâu để tìm chỗ đỗ xe. Anh bước vào gặp bà Hilda rồi nói, cháu mất khá lâu để tìm chỗ đỗ xe. Bà Hilda chỉ im lặng chờ. Có lẽ bà cũng đã quen với những lần phải đến phòng khám, phải kiểm tra sức khỏe giữa lúc tuổi tác ngày một nhiều thêm. May mắn là Ali và Parisa đến khá sớm. Phòng khám lúc ấy chưa quá đông người. Không khí bên trong yên tĩnh hơn thường ngày. Sau một lúc chờ đợi, bác sĩ mời Parisa vào phòng siêu âm. Ali ở bên.
Có lẽ trong lòng anh vừa hồi hộp, vừa hy vọng. Dù giữa anh và Parisa vẫn thường có những cuộc cãi vã, những bất đồng không dễ tháo gỡ, thì đứa trẻ trong bụng Parisa vẫn là con của anh. Là một sinh linh mà Ali luôn muốn bảo vệ. Sau khi kiểm tra, bác sĩ nói thai vẫn còn rất sớm. Tim của em bé vẫn còn rất nhỏ. Có lẽ vì vậy, mọi thứ vẫn cần thêm thời gian để theo dõi. Ali lặng lẽ đưa Parisa đi lấy thuốc. Anh không nói quá nhiều. Nhưng hành động ấy cho thấy, dù có lúc hai vợ chồng lời qua tiếng lại, dù có khi Parisa khiến anh mệt mỏi, Ali vẫn không thể thờ ơ với sức khỏe của cô. Và càng không thể thờ ơ với đứa bé mà Parisa đang mang trong lòng. Sau khi khám xong, Ali đưa mọi người trở về. Trên đường về nhà, anh ghé mua một ít trái cây. Có lẽ Ali nghĩ rằng trong những ngày cơ thể không khỏe, mọi người cần có thứ gì đó dễ ăn hơn. Rồi chiếc xe lại dừng trước một xưởng gạch. Ali bước xuống. Anh mua 5 mét loại gạch đã dùng trước đó. Ngoài ra, anh còn mua thêm 17 viên gạch khác để phục vụ cho phần sửa chữa trong nhà. Bà Hilda cũng xuống xe phụ Ali. Dù sức khỏe không thật sự tốt, bà vẫn không muốn để Ali một mình xoay sở. Có thể với người khác, đó chỉ là vài loại gạch. Nhưng với Ali và bà Hilda, mỗi viên gạch đều là một phần trong căn nhà. Là phần nền nhà vệ sinh cần sửa. Là những chỗ hư hỏng mà nếu không xử lý sớm, cuộc sống hàng ngày sẽ càng thêm bất tiện. Mua xong tất cả, Ali đưa mọi người về nhà. Về đến nơi, Ali cùng bà Hilda mang trái cây, thuốc men và những vật dụng vừa mua xuống xe. Parisa vào trong nghỉ. Bà Hilda cùng cô kiểm tra lại các loại thuốc vừa lấy từ phòng khám. Có thuốc cho Parisa, có thuốc cho bà. Và trong căn nhà này, dường như ai cũng đang cần được chăm sóc nhiều hơn một chút. Khi Ali bước vào nhà, anh nói với bà Hilda. Bà đưa cháu trai siro. Có lẽ Ali cũng đã bắt đầu bị cảm. Sau nhiều ngày làm việc ngoài nắng, tiếp xúc với người ốm, rồi chạy đi chạy lại, cơ thể anh cũng không còn khỏe như trước. Bà Hilda nhìn Ali, rồi kể về tình trạng của mình. Tôi đến phòng khám để kiểm tra sức khỏe. Họ đã khám cho tôi và tiêm vài mũi. Tuần sau tôi còn phải đi rửa tai. Phổi tôi cũng bị nhiễm trùng. Nghe bà nói vậy, Ali càng lo. Anh bảo bà nên nghỉ ngơi nhiều hơn, bởi bà đã quá vất vả. Từ việc chăm đàn gà, tưới khu vườn, nấu ăn, giúp Ali làm bể bơi, đến những lần phải chạy đi khám bệnh. Có lẽ bà Hilda cũng đã quen với việc gồng mình lo cho mọi người. Nhưng tuổi tác không cho phép bà cứ tiếp tục cố gắng mãi. Đến giờ trưa, mọi người cùng ngồi xuống ăn trưa. Bữa trưa giản dị nơi căn nhà nhỏ. Sau bữa cơm, Ali tranh thủ uống thuốc. Có lẽ anh không muốn mình ngã bệnh. Bởi nếu Ali cũng mệt nặng hơn, căn nhà này sẽ thêm nhiều việc không ai kịp xoay sở. Nghỉ ngơi một lúc, Ali cùng bà Hilda lại ra ngoài làm việc. Phần nhà vệ sinh vẫn chưa hoàn thành. Một số viên gạch mới lát chưa bám chắc hoàn toàn. Xi măng còn cần thời gian khô. Nền nhà cũng phải được dọn dẹp kỹ trước khi lát tiếp. Bà Hilda hỏi Ali, sao không gọi người thợ qua làm cho nhanh? Ali nói rằng anh đã gọi rồi, nhưng người thợ đang chờ nhận tiền công ở một công trình khác. Có lẽ vì vậy, người thợ chưa thể đến ngay. Bà Hilda lại hỏi, con đã trả tiền công cho anh thợ chưa? Ali đáp, chưa, đợi nào xong xuôi cháu sẽ gửi trả tiền. Có lẽ Ali cũng đang phải tính toán rất nhiều khoản, và cả những chi phí khác trong cuộc sống hàng ngày. Một căn nhà muốn sửa sang tử tế không chỉ cần sức lực, mà còn cần tiền. Mà tiền thì luôn là điều khiến Ali phải lo lắng. Một lúc sau, Ali hỏi bà Hilda có thuốc giảm đau không? Anh nói mình cần uống một ít. Bà Hilda nói trong thuốc của bà có thuốc giảm đau.
Bà bảo Ali nếu cần thì cứ vào lấy uống. Ali bên khu vực nhà vệ sinh, giọng mệt mỏi. Gạch ở nhà vệ sinh vẫn chưa bám chắc hoàn toàn. Cháu đau họng, đau đầu. Cảm thấy trong người không được khỏe. Chúng ta phải dọn sạch khu vực quanh bồn cầu. Ngày mai chúng ta sẽ dùng gạch lát. Dù mệt, Ali vẫn nghĩ đến công việc. Có lẽ với anh, cứ hoàn thành thêm được một việc nhỏ là căn nhà lại ổn định hơn một chút. Nhưng cũng có thể Ali đang dùng công việc để tránh phải nghĩ quá nhiều về những mâu thuẫn trong lòng. Tất cả đều khiến anh không có được một ngày thật sự nhẹ nhõm. Một lúc sau, Ali, bà Hilda và Parisa ngồi trước nhà ăn trái cây. Đó có lẽ là khoảng thời gian yên tĩnh hiếm hoi trong ngày. Nhưng rồi bà Hilda lại hỏi, Ali định bán mảnh đất này sao? Chụp ảnh mảnh đất đi, rồi đăng lên ứng dụng giao bán đất. Bởi từ sáng đến giờ, chuyện đất đai cứ lặp lại trong căn nhà này. Parisa nghe vậy liền nói với Ali, anh nên mua đất ở thành phố. Ali đáp, đất ở thành phố rất đắt. Parisa nói, phải sống ở thành phố mới tốt chứ. Có lẽ với Parisa, thành phố tượng trưng cho một cuộc sống dễ chịu hơn. Một tương lai có nhiều lựa chọn hơn. Một nơi cô không phải đối diện với những ngày thiếu thốn. Nhưng Ali thì không còn đủ sức để tranh luận. Anh nói, tôi mệt rồi. Parisa, mang quần áo của tôi lại đây. Rồi trong cơn mệt mỏi, Ali buột miệng nói, lẽ ra hôm nay tôi nên đi khám cùng bà. Lẽ ra tôi không nên đưa cô đi khám. Bây giờ đi khám vẫn còn quá sớm. Ít nhất cô phải mang thai được 3 tháng. Cô phải mang thai được 3 tháng 1 tuần. Có lẽ đó là lời nói bật ra khi Ali đang quá kiệt sức. Không phải vì anh không quan tâm đến Parisa, mà bởi anh cảm thấy mình đã bị kéo căng giữa quá nhiều trách nhiệm. Và ở giữa tất cả, Ali vẫn phải tự hỏi mình nên giữ lại điều gì, nên buông điều gì, nên lựa chọn ra sao để không khiến bất kỳ ai tổn thương thêm. Buổi chiều dần trôi qua trên căn nhà nhỏ. Trái cây vẫn chưa ăn hết. Còn những câu chuyện về thành phố, mảnh đất và tương lai vẫn chưa có lời giải. Và có những người trong cùng một mái nhà cũng cần học cách lắng nghe nhau trước khi mọi lời nói trở thành tổn thương không thể hàn gắn.